Anh Hạnh ơi, anh Hạnh, anh đâu anh Hạnh? Ôi, sáng giờ anh bớt sốt chưa anh? Mẹ ơi, sao còn sốt dữ vậy nè? Anh không có sao hết á. Anh Hạnh ơi, chịu khó vậy ăn miếng cháo đi anh. Em có mua cho anh cháo nè, cháo gà nồi ngon lắm nha, anh ăn đi. Rồi tiền ở đâu mua cháo? Có mua ở đâu à. Tại hồi sáng này em đi bán, cái bà hai bà cho em miếng cháo. Bà hai bà nói với em mắc cười lắm anh ơi. Bà nói mày á nha, mày ăn đầu á thì bổ đầu, ăn tim á thì bổ tim, còn ăn cẳng á thì bổ cẳng. Cái em mua cho anh mấy cái cẳng này không nè. Anh ăn đi cho mau hết cái cẳng của anh bị đau á. Không ăn. Thôi vậy giờ uống thuốc nha anh. Cái bà này lúc sáng bà gặp em á, bà cho em thuốc, cái em đưa tiền cho bà, bà không có lấy một đồng nào hết á. Bà nói á, đâu cái tay anh đâu rồi? Bà nói á, cái thuốc này á là ma ma Phật Phật tương tư thất tình gì á, uống cho nó cũng hết hết á. Nè, coi hai cái viên trắng nè, mà bà nói với em đó là uống cái chừng mắc cổ mắc ngạn nghe không. Nhưng mà cái này em đem về cho anh uống nè, anh chịu khó anh uống đi. Anh không có, anh không muốn em thương hại anh nữa. Quậy em còn dung bó mà làm chi, một chiếc lá xanh sắp lìa cội xa cành, làm chật trải đường để đón bước chân anh. Hạnh, anh lại nhớ đến chị Lan rồi hả anh Hạnh? Lan hỡi Lan ơi, anh sáng áo nào cho em, để đời anh chìm trong bóng tối mịt mùng. Em đã hết lòng chăm sóc cho anh, còn ước mơ chi ảo anh xa vời, có lẽ nào ước vọng lại hoài công. Đã người ta bỏ rồi mà cứ nhắc hoài à. Phải rồi, người ta bỏ rồi mà cứ nhắc người ta hoài. Người ta đâu có thương yêu gì mình nữa đâu. Bây giờ người ta đã sáng mắt rồi, người ta đã có một tương lai tốt đẹp rồi, người ta đâu có còn nhớ tới mình. Người ta thay đổi mình như thay một cái quân, một cái áo gì đó. Anh Hạnh, anh Hạnh, anh Hạnh, anh Hạnh ơi, em xin lỗi anh. Mai mốt em không có dám nói là ai bỏ anh đâu anh Hạnh. Quậy. Em xin lỗi. Anh mới là người nói xin lỗi em. Em suốt ngày ở bên cạnh anh, lo lắng chăm sóc cho anh, vậy mà anh còn làm cho em buồn, em tủi. Không sao đâu, em không có buồn. Thôi giờ em dắt anh vô đi ăn cháo nha. Vô theo em nè, em dắt anh nè. Thôi để em không thấy đường, anh dắt em đi. Đây nè. Nè, cháo gà nồi ngon lắm nha. Ăn miếng rồi uống thuốc cho mau hết bệnh nha anh. Đút lên mặt anh bây giờ. Thôi, để tự anh ăn. Vậy anh ăn đi. À, em hát cho anh nghe nha. Ôi tình yêu như lá xanh trên cành, như mùa xuân ngủ trong mắt em dịu hiền, dù cho gió mưa bão bùng vẫn cầu mong. Thôi! Em đừng có hát nữa, bởi vì em không phải là chị Lan. Em là Quế, em là Quế, em là Quế, em có biết không? Em đi đi, đừng ai làm phiền tới tôi nữa, tôi muốn được yên tĩnh mà. Đi đi, đi đi.